Hãy tưởng tượng bạn đang quản lý hệ thống dữ liệu doanh thu hàng ngày của một tập đoàn lớn. Mỗi ngày là một ô lưu trữ trong mảng một chiều này. Khi có một giao dịch mới phát sinh, hệ thống cập nhật dữ liệu trực tiếp vào ô của ngày hôm đó. Thao tác này cực kỳ nhanh. Bộ vi xử lý chỉ mất O1 để hoàn thành một cách chớp nhoáng, mọi thứ có vẻ hoàn hảo. Nhưng vấn đề thực sự của hệ thống bắt đầu lộ diện khi có yêu cầu là hãy tính tổng doanh thu từ ngày đầu tiên cho đến ngày hôm nay. Để giải bài toán này, mạng một chiều buộc hệ thống phải duyệt qua từng ô một, cộng dồn một cách thủ công từng con số lại với nhau. Nếu mảng nhỏ điều này không đáng kể, nhưng nếu đó là dữ liệu của hàng triệu, hàng tỷ ngày, hệ thống sẽ phải gồng mình chạy một cách nặng nề với độ phức tạp thời gian lên tới honor. Mỗi lần truy vấn tổng là một lần quét lại từ đầu, tạo ra một nút thắt cổ trai khủng khiếp về hiệu năng. Vậy, liệu có cấu trúc dữ liệu nào phá vỡ được giới hạn vật lý này của mảng? Để giải quyết bài toán tính tổng chậm chạp, các kỹ sư thường tìm đến một kỹ thuật kinh điển, đó là mảng cộng dồn hay còn gọi là prefixum array. Thay vì lưu giá trị đơn lẻ, mỗi ô giờ đây sẽ lưu trữ tổng của tất cả các phần tử từ đầu mảng cho đến vị trí của nó. Nhờ cấu trúc thông minh này, việc tính tổng của bất kỳ đoạn nào bỗng chốc trở nên nhẹ nhàng. Hệ thống chỉ cần thực hiện một phép trừ duy nhất là xong. Độ phức tạp tính tổng giảm đột ngột từ honor xuống chỉ còn O1, một bước nhảy vọt về hiệu năng. Thế nhưng định luật bảo toàn của khoa học máy tính luôn tồn tại, đó là nếu bạn tối ưu được cái này, bạn phải đánh đổi bằng cái khác. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu một giá trị gốc ở đầu mảng bị thay đổi đây? Đúng vậy, hiệu ứng cánh bướm xuất hiện. Một sự cập nhật nhỏ bé ở vị trí đầu tiên sẽ tạo ra một làn sóng chấn động, buộc toàn bộ các phần tử phía sau phải tính toán và cập nhật lại. Thao tác cập nhật chớp nhoáng ngày, nào lúc này lại trở thành một thảm họa với độ phức tạp honor. Chúng ta lại rơi vào bế tắc. Liệu có một cấu trúc dữ liệu nào đủ tinh tế để phá vỡ sự đánh đổi này, mang lại tốc độ hoàn hảo cho cả hai phép toán? Đứng trước bài toán hóc búa này, các kỹ sư hệ thống thường nhờ cậy đến một vũ khí hạng nặng. Chắc các bạn cũng đã đoán ra rồi, đó là segment tree, cây phân đoạn. Đây là một cấu trúc dữ liệu cực kỳ mạnh mẽ. Nó chia nhỏ mảng thành từng đoạn và tổ chức thành một cây nhị phân đồ sộ. Segment tree giải quyết cả thao tác tính tổng và cập nhật chỉ trong chớp mắt với độ phức tạp O-log. Tuy nhiên, cái giá phải trả là quá đắt. Cấu trúc này vô cùng cồng kềnh. Nó nuốt chửng lượng bộ nhớ gấp 4 lần mảng ban đầu và đòi hỏi hàng chục dòng code phức tạp để duy trì. Nhưng khoan đã, trong thế giới thuật toán, luôn có chỗ cho sự tinh tế tột cùng. Hãy chào đón Fenwick Tree, hay còn gọi là Binary Index Tree. Bề ngoài nó khiêm tốn đến mức khó tin, không có cấu trúc cây đồ sộ nào cả. Nó chỉ là một mảng một chiều duy nhất, không tốn thêm một byte bộ nhớ thừa nào so với dữ liệu gốc. Thế nhưng ẩn sau lớp vỏ bọc mảng 1D giản dị ấy là một hệ thống phân cấp ảo, được điều khiển bằng những phép toán thao tác bit mạnh mẽ. Nó giữ vững tốc độ đỉnh cao O-log, bộ nhớ cực tiểu honor, và đáng kinh ngạc nhất đó là toàn bộ sức mạnh đó được đóng gói vừa vặn chỉ trong đúng 3 dòng code. Bí mật cốt lõi để Fenwick Tree có thể nén một cấu trúc cây phức tạp vào trong một mảng một chiều phẳng lặng, nằm hoàn toàn ở vẻ đẹp của hệ đếm nhị phân. Hãy nhớ lại một định lý toán học cơ bản mà chúng ta đã học. Bất kỳ một số nguyên dương nào cũng có thể được phân rã thành tổng của các lũy thừa của hai. Định lý này không chỉ là lý thuyết, nó là nền tảng của vạn vật trong thế giới số. Hãy lấy ví dụ với con số 13. Bằng tư duy toán học, chúng ta có thể dễ dàng tách 13 thành 8 cộng 4 cộng 1. Khi chúng ta dịch con số 13 này sang ngôn ngữ của bộ vi xử lý, tức là hệ nhị phân, chúng ta nhận được một chuỗi bit chính xác là 1101. Hãy quan sát thật kỹ chuỗi bit này. Tại đây, mỗi bit 1 đều mang trong mình một trọng số riêng biệt. Bit 1 ở vị trí cao nhất đại diện cho một khối dữ liệu có độ dài là 8, bit 1 tiếp theo đại diện cho khối độ dài 4, và bit 1 ở cuối cùng đại diện cho khối độ dài 1. Chính sự thuật toán học tưởng chừng giản đơn này lại là chiếc chìa khóa vĩ đại nhất. Nó mách bảo các kỹ sư rằng, để quản lý 13 phần tử, thay vì phải quét qua từng ô một, chúng ta hoàn toàn có thể chia cắt chúng thành 3 khối dữ liệu độc lập với độ dài lần lượt là 8, 4 và 1. Việc tính tổng giờ đây chỉ đơn giản là nhặt 3 mảnh ghép này và cộng chúng lại với nhau. Chúng ta đã biết hệ nhị phân chính là chìa khóa, nhưng câu hỏi đặt ra là làm thế nào để bộ vi xử lý của máy tính có thể bóc tách được khối dữ liệu nhỏ nhất nằm ở tận cùng bên phải ra một cách nhanh chóng? Nếu sử dụng vòng lặp thông thường để đếm từng bit một, chúng ta sẽ lại tạo ra một nút thắt cổ trai mới, phá hỏng toàn bộ hiệu năng của hệ thống. Đây chính là lúc ma thuật của phép toán thao tác bit, bitwise lên ngôi. Cốt lõi sức mạnh của toàn bộ cấu trúc Fenwick Tree được đóng gói trọn vẹn trong một công thức kinh điển duy nhất, đó là x and trừ x.
Hãy cùng nhìn sâu vào kiến trúc bên trong khối ALU của một vi xử lý. Khi bạn đưa cho máy tính một con số, ví dụ là 10, biểu diễn nhị phân của nó là 1010. Để tìm ra giá trị của âm 10, hệ thống sử dụng phép bù 2, đó là lần ngược toàn bộ các bit và cộng thêm 1. Kết quả ta thu được là chuỗi bit 0110. Khoảnh khắc kỳ diệu thực sự xảy ra khi chúng ta ép hai chuỗi bit này đi qua cổng logic AND. Đặc tính của phép AND là nó chỉ trả về 1 khi cả trên và dưới đều là 1. Hàng loạt các bit vô nghĩa ở phía trước ngay lập tức bị triệt tiêu hoàn toàn thành số 0. Thứ duy nhất sống sót rớt xuống chính là bit 1 nằm ở vị trí tận cùng bên phải, hay còn gọi là least significant bit. Từ con số 10, máy tính chỉ mất đúng một xung nhịp CPU để bóc ra được khối độ dài 2. Không có bất kỳ một vòng lặp nào. Một sự tối ưu tuyệt đối ở ngay tầng vật lý. Với vũ khí trích xuất LSB trong tay, chúng ta đã sẵn sàng để xây dựng nền móng thực sự cho Fenwick Tree. Trong một mảng 1D thông thường, mỗi ô chỉ lưu trữ đúng một giá trị duy nhất của chính nó. Nhưng trong Fenwick Tree, mỗi ô mang một trách nhiệm lớn hơn rất nhiều. Đó là nó phải quản lý tổng của một đoạn các phần tử nằm ngay trước nó, và độ dài của đoạn này bằng chính xác giá trị LSB của ô đó. Hãy cùng xem cách các khối dữ liệu này lấp đầy không gian. Tại vị trí số 8, hệ nhị phân của nó là 1000, LSB là 8. Vậy ô số 8 sẽ trở thành người khổng lồ, ôm trọn vẹn tổng của cả 8 phần tử từ đầu mảng. Chuyển sang vị trí số 6, nhị phân là 0110, LSB là 2. Nó sẽ quản lý một đoạn ngắn hơn gồm 2 phần tử là 5 và 6. Còn ô số 7 thì sao? Với LSB bằng 1, nó chỉ lưu đúng giá trị của chính nó mà thôi. Bạn có thể thấy không phải ô nào cũng giống nhau. Bằng cách phân chia quyền lực hoàn toàn dựa trên các bit nhị phân, các khối dữ liệu xếp khít vào nhau một cách hoàn hảo. Không có bất kỳ một khoảng trống nào, và cũng không có sự chồng chéo dữ liệu nào. Một kiến trúc phân lớp tuyệt đẹp và chặt chẽ, được giấu kín ngay trên một mặt phẳng 1D. Đến đây, có lẽ bạn đang thắc mắc tại sao cấu trúc dữ liệu này lại được mang tên là cây trong khi từ đầu đến giờ chúng ta chỉ nhìn thấy một mảng một chiều phẳng lì. Trả lời cho câu hỏi này chính là cú lừa ngoạn mục và đẹp đẽ nhất của kiến trúc Fenwick. Hãy nhìn lại mảng 1D của chúng ta. Nếu chúng ta thử kết nối các ô dữ liệu theo một quy luật duy nhất, đó là ô hiện tại sẽ được nối đến ô tiếp theo bằng cách cộng thêm chính giá trị LSB của nó. Từ ô số 1, ta cộng thêm 1, nối đến ô số 2, từ ô số 2, cộng thêm 2, nối lên ô số 4 tương tự, ô 3 nối lên 4, ô 4 nối thẳng lên 8. Khi toàn bộ các đường nối vô hình này được thắp sáng, điều kỳ diệu sẽ hiện ra. Ngay trước mắt bạn không còn là một mảng 1D đơn điệu nữa, mà là một cấu trúc cây nhị phân lệch vô cùng đẹp mắt. Sự thiên tài nằm ở chỗ là cái cây đồ sộ này hoàn toàn vô hình. Nó không hề tồn tại vật lý trong bộ nhớ RAM, không tiêu tốn thêm bất kỳ một byte nào để lưu trữ các con trỏ như segment tree. Mọi mối liên kết rẽ nhánh, mọi tầng lớp phân cấp đều được tự động tính toán động ngay lúc chương trình đang chạy chỉ bằng thao tác bitwise cực nhanh. Bạn đang sở hữu sức mạnh của một cái cây, nhưng chỉ phải trả chi phí của một cái mảng. Bây giờ, hãy cùng chứng kiến hệ thống cây ảo này phô diễn sức mạnh thực sự của nó trong thực chiến. Bài toán đặt ra là hãy tính tổng doanh thu từ ngày 1 đến ngày 13. Nếu là mảng một chiều cổ điển, hệ thống sẽ phải cặm cụi lết qua từng ô một, mất đúng 13 bước. Nhưng với Fenwick Tree, bộ vi xử lý sẽ thực hiện những cú nhảy đi ngược về vạch xuất phát. Quy luật di chuyển cực kỳ đơn giản, đó là tại vị trí hiện tại, lấy giá trị của nó cộng vào tổng, sau đó trừ đi chính LSB để tìm điểm đến tiếp theo. Hệ thống bắt đầu từ ô số 13, nó lấy giá trị tại đây, vốn quản lý độ dài 1. Số 13 hệ nhị phân là 1101, LSB bằng 1, lấy 13 trừ 1, điểm đến tiếp theo là 12, một cú nhảy hoàn hảo. Tại ô số 12, hệ thống thu thập khối dữ liệu chứa tổng của 4 phần tử trước đó. Số 12 nhị phân là 1100, LSB bằng 4, lấy 12 trừ 4 mũi tên bay vọt qua nhiều ô để đáp thẳng xuống vị trí số 8. Cuối cùng, tại ô số 8, nó thu thập nốt khối dữ liệu nơi quản lý 8 phần tử. Số 8 nhị phân là 1000, LSB bằng 8, lấy 8 trừ 8 bằng 0. Đó là điểm kết thúc. Bạn vừa thấy gì không nhỉ? Thay vì 13 bước duyệt tuần tự Lilith, thuật toán chỉ mất đúng 3 cú nhảy để gom đủ dữ liệu của 13 phần tử. Thời gian chạy từ tuyến tính on xuống chỉ còn on-log n, một tốc độ nhanh đến nghẹt thở, và tất cả chỉ là những phép trừ bitwise cực kỳ cơ bản của vi xử lý. Tính tổng nhanh là một chuyện, nhưng Fenwick Tree giải quyết bài toán cập nhật dữ liệu tử huyệt của mảng cộng dồn như thế nào đây? Hãy nhớ lại trong mảng cộng dồn, nếu bạn thay đổi giá trị ở vị trí số 5, một hiệu ứng cánh bướm sẽ nổ ra, buộc toàn bộ các ô từ 6 đến hết mảng phải cập nhật lại. Một sự lãng phí tài nguyên khủng khiếp.
Nhưng kiến trúc phân cấp của Fenwick Tree không hoạt động thô bạo như vậy. Khi giá trị tại ô số 5 thay đổi, hệ thống chỉ đi thông báo cho những người quản lý trực tiếp chứa nó. Và quy luật di chuyển lần này là sự đối xứng hoàn hảo của phép truy vấn. Đó là tại vị trí hiện tại, chúng ta không trừ, mà cộng thêm chính giá trị LSB của nó để nhảy về phía trước. Bắt đầu từ ô số 5, LSB của 5 là 1. Lấy 5 cộng 1, hệ thống nhảy vọt sang ô số 6 và cập nhật dữ liệu tại đây. Từ ô số 6, LSB là 2, lấy 6 cộng 2. Nó tiếp tục bay lên ô số 8. Ô số 8 là một khối quản lý khổng lồ, ngay lập tức tiếp nhận sự thay đổi. Và từ ô số 8, LSB là 8, lấy 8 cộng 8. Hệ thống thực hiện một cú nhảy không gian cực xa, hạ cánh chính xác xuống vị trí số 16. Thuật toán dừng lại khi vượt quá giới hạn của mảng. Bạn có nhận ra điều kỳ diệu không nhỉ? Đó là trong một mảng 16 phần tử. Nếu cập nhật ô số 5 theo cách cũ, bạn phải sửa đổi tới 12 ô. Nhưng với Fenwick Tree, sóng xung kích dữ liệu chỉ chạm đúng vào 4 ô có liên quan mật thiết trong cây phân cấp. Thao tác cập nhật đã chính thức bị thuần phục, đưa độ phức tạp về mức lý tưởng O'Loughnane. Mọi thuật toán đều phải đối mặt với sự phán xét cuối cùng của toán học, đó là độ phức tạp thời gian và không gian. Hãy cùng đặt Fenwick Tree lên bàn cân để xem tại sao nó được xưng tụng là kiệt tác của sự tối ưu. Đầu tiên, về mặt thời gian, cả hai thao tác truy vấn và cập nhật đều di chuyển thông qua các bước nhảy LSB. Điểm mấu chốt là một con số n luôn được biểu diễn tối đa bằng log cơ số 2 của n bit. Điều này có nghĩa là gì nhỉ? Nếu mảng của bạn có 1 triệu phần tử, thay vì phải quét qua 1 triệu bước, bộ vi xử lý chỉ mất tối đa 20 bước nhảy. Nếu mảng có 1 tỷ phần tử, nó chỉ tốn đúng 30 bước. Tốc độ bị nén xuống mốc O'Loughnane, nhanh đến mức độ trễ gần như bằng không trong thế giới thực. Thứ hai, và cũng là điểm ăn tiền nhất, đó là không gian bộ nhớ Segment Tree đòi hỏi bạn phải cấp phát mảng phụ lớn gấp 4 lần dữ liệu gốc. Nhưng Fenwick Tree thì sao? Nó không tạo ra bất kỳ một nốt vật lý nào, không lưu trữ bất kỳ một con trỏ nào. Nó tái sử dụng một mảng phẳng 1D duy nhất với kích thước đúng bằng n. Độ phức tạp không gian là ON. Chúng ta có một cấu trúc dữ liệu mang sức mạnh của cây nhị phân, nhưng lại sở hữu trọng lượng nhẹ tựa lông hồng của một mảng một chiều. Mọi siêu anh hùng đều có điểm yếu, và Fenwick Tree cũng không ngoại lệ. Dưới góc nhìn thiết kế hệ thống, điểm mù lớn nhất của kiến trúc này nằm ở đặc tính toán học của các phép toán mà nó hỗ trợ. Bạn đã thấy Fenwick Tree vận hành dựa trên cơ chế cộng dồn và nhảy lùi để bóc tách dữ liệu. Điều này có nghĩa là cấu trúc này chỉ hoạt động hoàn hảo với các phép toán có tính chất đảo ngược được. Phép cộng, phép trừ hay thậm chí là phép nhân, tất cả đều được hệ thống chào đón. Nếu bạn cộng lố một giá trị vào tổng, bạn hoàn toàn có thể dùng phép trừ để loại bỏ nó ra khỏi kết quả. Mọi thứ hoạt động trơn tru. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu bài toán yêu cầu tìm giá trị lớn nhất hoặc nhỏ nhất trong một khoảng thì sao? Fenwick Tree hoàn toàn sụp đổ. Khi bạn gộp hai con số để lấy mắc, bạn đã làm mất đi vĩnh viễn dấu vết của con số nhỏ hơn. Không có phép toán đảo ngược nào có thể giúp bạn khôi phục lại dữ liệu đã bị che khuất đó. Chính tại ranh giới này, Fenwick Tree phải nhường bước. Khi đối mặt với các truy vấn không thể đảo ngược như Mark hoặc Min, chúng ta buộc phải gọi người anh em của nó là Segment Tree quay trở lại chiến trường. Sau tất cả những lý thuyết đồ sộ về cây phân cấp ảo và những cú nhảy không gian, bạn có thể sẽ nghĩ rằng để lập trình được hệ thống này chắc chắn phải tốn hàng trăm dòng mã nguồn phức tạp. Nhưng không đâu, đây chính là khoảnh khắc mà Fenwick Tree chứng minh sự thiên tài của nó. Toàn bộ sức mạnh đó, toàn bộ kiến trúc đó được thu gọn lại chỉ trong đúng 3 dòng code. Hãy nhìn vào hàm cập nhật dữ liệu. Chúng ta chỉ cần một vòng lặp while. Điều kiện lặp là chỉ số index không được vượt quá kích thước của mảng. Và phép màu nằm ở ngay dòng tiếp theo. Đó là index cộng bằng index n trừ index. Một dòng code duy nhất, giải quyết trọn vẹn việc tính toán LSB và thực hiện cú nhảy tới để cập nhật chuỗi các khối dữ liệu bị ảnh hưởng. Tương tự với hàm truy vấn tính tổng vẫn là một vòng lặp while, nhưng lần này điều kiện là index phải lớn hơn 0. Và thao tác bên trong là gì? Lấy tổng cộng dồn với giá trị hiện tại, sau đó là index trừ bằng index n trừ index. Một dòng code để bóc tách LSB, tự động thực hiện cú nhảy lùi về không gian trước đó cho đến khi chạm đáy. Không cần đệ quy phức tạp, không cần cấp phát bộ nhớ động, không cần các class node cồng kềnh. Chỉ là một mảng phẳng 2 vòng lặp while và toán tử bitwise. Đây không chỉ là lập trình, đây là một tác phẩm nghệ thuật của khoa học máy tính. Có một cái bẫy kinh điển mà gần như mọi kỹ sư lần đầu cài đặt Fenwick Tree đều mắc phải. Nếu bạn để ý từ đầu đến giờ, chúng ta luôn đánh số các phần tử bắt đầu từ 1. Mảng dữ liệu của chúng ta bắt buộc, nhắc lại nha, là bắt buộc, phải là one-base indexing. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn ngoan cố sử dụng vị trí số không theo thói quen lập trình thông thường đây?
Hãy thử đưa số không vào hàm cập nhật. Thuật toán yêu cầu lấy vị trí hiện tại cộng với LSB của nó để nhảy tới. Nhưng hệ nhị phân của số không hoàn toàn trống rỗng, LSB của nó chính bằng 0. Vậy là 0 cộng 0 vẫn bằng 0. Mũi tên cập nhật không bao giờ nhảy đi đâu cả. Nó tự trò vào chính nó, hệ thống của bạn sẽ đứng im tại chỗ. Vòng lặp while ban nãy lập tức biến thành một vòng lặp vô hạn. Nó sẽ ngấu nghiến toàn bộ tài nguyên CPU của máy chủ và đánh sập chương trình chỉ trong tích tắc. Vì thế, hãy khắc cốt ghi tâm quy tắc này nha. Trong thế giới kiến trúc của Fenwick, index không là một hố đen vũ trụ. Tuyệt đối không được đụng vào nó. Chúng ta đã đi đến cuối chặng đường giải mã một trong những cấu trúc dữ liệu kỳ lạ và đẹp mắt nhất của khoa học máy tính. Hãy cùng nhìn lại toàn cảnh bức tranh kiến trúc này. Sự vĩ đại của Fenwick được xây dựng vững chắc trên 4 trụ cột. Thứ nhất, lõi toán học LSB, khả năng trích xuất phần tử bằng một phép n duy nhất ở tầng vi mạch vật lý. Thứ hai, cấu trúc cây ảo, nén toàn bộ mạng lưới phân cấp đồ sộ vào một mảng 1D phẳng, giải quyết triệt để bài toán không gian với bộ nhớ chỉ tốn đúng honor. Thứ ba, truy vấn siêu tốc, những cú nhảy lùi không gian trừ đi LSB, gom dữ liệu khổng lồ chỉ trong nháy mắt. Và cuối cùng, cập nhật thông minh, những cú nhảy tới cộng thêm LSB, phát tán sóng xung kích dữ liệu một cách chính xác tuyệt đối mà không gây ra bất kỳ sự dư thừa nào. Tất cả tạo nên một cỗ máy sở hữu tốc độ orthogonal hoàn hảo, được vận hành bởi đúng 3 dòng code tối giản. Không cồng kềnh, không dư thừa, tối giản và sắc bén, đó không chỉ là thuật toán, đó là nghệ thuật của sự tối ưu, là tư duy thực thụ của một kỹ sư hệ thống. Thuật toán không chỉ là những dòng code khô khan, nó là nghệ thuật tư duy và là nền móng của mọi hệ thống. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn tiếp tục cùng tôi lặn sâu vào những cấu trúc dữ liệu kỳ diệu nhất của thế giới phần mềm, đừng quên để lại một lượt like, share và một lượt đăng ký ngay bên dưới nha. Hãy nhớ quả chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích chuyên sâu nào từ kênh Học Giải Thuật cùng HPN nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những hệ thống kiến trúc tiếp theo.